Ngày em gái kế An An gặp chuyện không may, tôi cứ khăng khăng là mình đến trường làm bài tập. Chẳng biết gì hết. Nhưng thật ra tôi đã nói dối. Dù sao chuyện của An An có thể liên quan đến tôi. Ngày 21 tháng 8 năm 2001, bố tôi và mẹ kế cùng về quê. Giận tôi trông nom em An An cho tốt. Tôi gật đầu đồng ý. Nhưng đến trưa thì có việc phải ra ngoài. Thế là tôi dặn An An, em ngoan ngoãn ở nhà xem phim hoạt hình nhé. Anh về sẽ mua kẹo gum cho em. Đến tận 5:30 chiều, tôi mới vội vã về nhà. An An, anh về rồi đây. Nhưng chẳng ai trả lời. Lúc ấy tôi thấy trên giá treo đồ có áo bố mặc sáng nay. Chắc bố đã đón An An đi ăn ngon rồi. Tôi hơi bực mình, liền leo lên giường ngủ luôn. Khi tôi tỉnh lại, trời bên ngoài đã tối mịt, mà họ vẫn chưa về. Lúc này chú Giang ở tiệm tạp hóa gõ cửa. Cháu ơi, có ở nhà không? Tôi đáp lại, cháu đây à? Mẹ cháu bảo cháu ra nghe điện thoại. Tôi vội chạy ra nhấc máy. Thì ra là cô Mã. Có chuyện gì vậy cô? Cháu ơi, cháu ăn cơm chưa? Hồi chiều cô nhờ người ở quê gọi cháu ra nghe máy. Hình như cháu đang ngủ thì phải. Tôi hơi sốt ruột. Có việc gì không cô? Cô bên này còn bận chưa xong. Chắc mai mới về được. Tôi nghe mà ngẩn ra. Thế bố cháu đâu à? Bố cháu về cơ quan rồi. Tôi thở phào. Vậy chắc bố dẫn An An đi rồi. Nhưng cô Mã lại nói tiếp, bố cháu bảo chiều về nhà thay đồ. Thấy hai anh em không có nhà. Hai đứa đi chơi đâu à? Mới nãy cô gọi bảo bố cháu về xem An An. Nhưng bố uống rượu, bảo mặc kệ. Cháu ơi, cháu giúp cô trông An An uống thuốc được không? Cô về sẽ cảm ơn cháu thật nhiều. Lúc này tôi chẳng nghe thấy gì nữa. Trong đầu chỉ có một câu, An An, mất tích rồi, sau khi cúp máy. Chú Giang hỏi, cháu sao vậy? Mặt cháu trông không ổn lắm. À, tôi vội đánh trống lảng. Không sao đâu chú. Anh Giang Hà đâu à? Chú Giang nghe vậy cười buồn. Chẳng biết chạy đâu mất. Mẹ nó đi tìm rồi. Chú Giang bị khuyết tật, nhưng rất tốt bụng. Còn anh Giang Hà, con trai lớn của chú, hơi ngốc hay chạy lung tung ngoài đường. Lúc này chú Giang dúi cho tôi ít kẹo. Cháu cầm ăn đi. Chú nhớ cháu hay bị tụt đường huyết. Tôi vội để lại. Thôi chú ơi, bố cháu biết sẽ mắng cháu mất. Không sao, chú không mách bố đâu. Chú nói là được. Tôi dưng dưng gật đầu, rồi quay về nhà. An An không có chìa khóa. Sao em ra ngoài được nhỉ? Lúc này tôi nhớ ra nhà còn một chìa khóa dự phòng. Vội đi kiểm tra. Chìa khóa dự phòng của Nhiên biến mất. Chẳng lẽ An An thò chìa qua khe cửa, nhờ ai đó mở khóa. Nhưng An An nhát lắm. Chắc chỉ nhờ người quen thôi. Nghĩ vậy, tôi sang nhà đối diện hỏi anh Trường Đông Đình. Nhưng anh bảo hôm nay anh không thấy An An. Tôi lại chạy sang vài nhà khác, nhưng ai cũng nói không gặp. Khi tôi gần như tuyệt vọng, bỗng nhớ đến căn nhà hoang gần đó. Nghe nói tôi đến nơi đó hơi kỳ bí. Tôi sợ muốn xỉu. Nhưng vì An An, tôi vẫn bước tới. Tôi lấy đèn pin soi qua cửa sổ, thì thấy một gương mặt trắng bệch. Gương mặt đó giống An An. Tôi vội lao vào trong. Nhưng cảnh trước mắt làm tôi hoảng hồn. An An bị trói trên ghế bằng dây thép. Miệng nở nụ cười kỳ lạ. Em đã không còn nữa. Đội bảo vệ khu dân cư nhanh chóng đến kiểm soát hiện trường, đưa tôi về phòng bảo vệ. Bố tôi chạy đến, tát tôi một cái, bảo trông em mà cũng không xong. Hèn gì mẹ mày bỏ mày. Mai mày cút khỏi đây. Tao cũng không cần mày nữa. May mà mấy chú bảo vệ kéo bố ra. Không thì tôi tiêu rồi. Không biết qua bao lâu, hai chú cảnh sát bước vào. Cháu ơi, chú là Vạn Quốc Khánh, phó đội trưởng đội điều tra hình sự. Chú ngồi đối diện tôi, hỏi nhẹ nhàng, cháu với An An, bình thường thế nào? Cháu có ghét em không? Chuyện của em không liên quan đến cháu. Cháu không thích em lắm. Nhưng cháu thật sự không làm gì em. Rồi tôi kể lại mọi chuyện cho chú. Nhưng chú Vạn không tin. Cháu nói thật chứ, không nói dối. Đột nhiên chú Vạn lấy ra hai cuốn tạp chí. Mấy cuốn sách này là của cháu đúng không? Đây là bạn cháu mua. Chỉ nhờ cháu giữ hộ thôi. Nhưng chú Vạn ngắt lời. Đừng vòng vo, không ích gì đâu. Cháu bảo chiều đi làm bài tập với bạn ở trường. Nhưng chúng chú kiểm tra, cháu chỉ ở trường có nửa tiếng. Còn lại cháu đi đâu? Tôi đành thú nhận. Cháu đi dạo với bạn gái. Cô ấy tên gì? Hai đứa đi đâu?
Cô ấy tên Châu Dung, bạn cùng bàn của cháu. Nghe vậy, giọng chú Vạn dịu đi nhiều. Cháu này, bố cháu với mẹ kế quan hệ ra sao? Khá tốt à? Họ có cãi nhau không? Tôi nghĩ một chút, thỉnh thoảng có. Nhưng chỉ là chuyện vặt. Chú Vạn ghi vào sổ. Bố cháu thích An An không? Tôi gật đầu. An An đáng yêu, miệng ngọt, ai cũng thích em. Vậy cháu có thấy bố đụng vào người An An không? Tôi lập tức hiểu ra. Chú ơi, chú nghĩ bố cháu làm gì An An sao? Sao lại nói vậy? Cháu biết gì à? Tôi ngập ngừng một lúc, rồi kể ra. Chiều cháu về nhà, An An đã không còn ở đó. Trên giá treo đồ có áo bố thay ra. Nghĩa là, khi An An gặp chuyện, bố cháu từng về nhà. Chú Vạn tỏ ra hài lòng. Cháu thật sự rất thông minh. Nhưng tôi lại hoảng. Nhưng bố cháu tuyệt đối không làm gì An An đâu. Sao lại chắc vậy? Vì An An là con mẹ kế. Bố không quý em lắm đâu. Chú Vạn nghe vậy cười nhẹ. Vậy ý cháu là cháu không ưa An An. Tôi giật mình, biết mình lỡ lời, vội ngậm miệng lại. Chú Vạn thấy vậy, thở dài một cái. Cháu ơi, chú chỉ muốn tìm hiểu chút thôi. Và cháu nghĩ xem, vì An An mà. Đây là để giúp em, đúng không? Tôi đành lên tiếng. An An bị bệnh tim, phải tốn rất nhiều tiền. Chú Vạn lại thở dài. Chữa bệnh cho An An tốn kém lắm nhỉ? Số tiền đó bố cháu lo à? Tôi gật đầu. Vì vậy bố cãi nhau với cô Mã nhiều lần. Cuối cùng cô Mã hứa sẽ sinh con cho bố. Họ mới làm lành với nhau. Chú Vạn và cô gái bước vào. Cảm ơn cháu đã hợp tác. Cháu này, những thông tin này rất hữu ích cho vụ án. Đợi cảnh sát thu thập chứng cứ xong, tôi mới biết cô Mã bị sốc phải nhập viện. Tôi vừa vào phòng bệnh, cô Mã nhìn tôi chằm chằm. Cháu, có phải cháu hại con gái cô không? Tôi hoảng quá chẳng dám đáp. Quay người chạy mất, ra đến hành lang. Tôi nghe thấy cậu Mã nói chuyện với bố. Tôi nhờ người quen ở cục cảnh sát hỏi thăm, bảo trên người An An không có vết thương chí mạng. Chắc em bị hoảng sợ mà qua đời. Bố tôi ngạc nhiên, người ta đồn căn nhà đó kỳ bí. Liệu An An có bị thứ gì làm sợ không? Cậu Mã vội ngắt lời. Đừng nói bậy, đời nào có ma quỷ. Bác sĩ bảo muốn biết rõ nguyên nhân thì phải khám nghiệm. Nhưng em gái tôi không đồng ý. Bố tôi thở dài. Thôi, vào phòng bệnh trước đã. Đợi họ đi khuất. Tôi bỗng thấy cô Mã đứng cách đó không xa. Sao cháu lại nghe lén bố với cậu nói chuyện? Tôi lúng túng không biết trả lời sao. Cô Mã quả thật không hiểu. Hàng ngày cháu đều học thêm buổi chiều. 7 giờ còn xem thời sự. Sao hôm qua cháu lại đổi thói quen đi ngủ? Cô ấy gần như mất bình tĩnh. Tôi cố gắng. Cô ơi, cháu hiểu cô đang rất buồn. Cô đánh cháu cũng được. Nhưng vừa dứt lời, tôi bị cô nắm chặt cổ. Cô ấy như muốn làm gì tôi, may mà mọi người chạy tới. Kéo cô Mã ra, đợi bác sĩ tiêm thuốc an thần cho cô. Cậu Mã hỏi tôi. Cháu bảo chưa đi chơi với bạn nữ. Mấy giờ hai đứa chia tay? Có thấy ai đáng nghi không? Mọi người cứ nghĩ cháu hại An An đúng không? Vậy cháu nhảy lầu đây. Đền mạng cho em. Cậu Mã vội giữ tôi lại, khuyên tôi đừng manh động. Đúng lúc bố tôi chạy tới. Vụ án có tiến triển lớn. Hung thủ đã tự thú. Thật bất ngờ. Hung thủ lại là Giang Hà, con trai chú Giang. Theo lời cô Ngụy, mẹ Giang Hà, hôm đó tay Giang Hà bị thương, còn cầm một chiếc váy dính vết đỏ. Cô Ngụy hoảng lắm, vội mang chiếc váy đến giao cho cảnh sát. Hy vọng giúp phá án, cảnh sát quyết định đưa Giang Hà đến hiện trường nhận diện. Hôm đó đông nghẹt người xem. Cô Mã cũng đến. Chú Vạn dẫn gia đình Giang Hà tới cửa nhà tôi. Giang Hà nói với chú biết mở khóa không? Nhưng Giang Hà chỉ cười ngây ngô, chẳng nói gì thêm. Một chú cảnh sát đề nghị, liệu có phải nạn nhân dụ Giang Hà ra cửa, đưa chìa khóa từ bên trong ra, hay để người vào trong thử xem. Chú Giang phản đối kịch liệt. Các anh đang dẫn dắt con tôi nhận mình là hung thủ, thật là vô lý. Chú Vạn vội xoa dịu, bảo anh cảnh sát trẻ về viết kiểm điểm 1 vạn chữ. Rồi chú lấy ra một tấm ảnh. Là ảnh An An chụp gần đây. Giang Hà, còn biết cô bé trong ảnh Giang không? Bất đắc dĩ.
Nó ngốc thật mà. Chẳng hiểu gì đâu. Nhưng đúng lúc đó, Giang Hà bất ngờ giật lấy ảnh, la hét chạy về phía nhà hoang. Chú Vạn vội dẫn 2 cảnh sát đuổi theo, tôi và bố cũng chạy theo sau. Chỉ thấy Giang Hà đặt tấm ảnh ngay giữa chiếc ghế trong nhà, rồi đứng đó siết chặt thắt lưng. Cô Ngụy hoảng hốt. Giang Hà, con làm gì vậy? Nhưng thật ra chẳng cần hỏi, mọi người cũng đoán được cậu ấy đang làm gì. Đám đông bắt đầu xì xào. Đừng thấy thằng bé ngốc mà tưởng. Thật ra trong lòng nó hiểu hết đấy. Liệu có phải nó giả ngốc không? Gây chuyện xong, rồi trốn tránh trách nhiệm. Thấy tiếng bàn tán ngày càng to. Chú Vạn sốt ruột, An An không bị ai làm hại đâu. Có lẽ Giang Hà đang cố tái hiện cảnh trước khi An An gặp chuyện. Mọi người đừng làm cậu ấy sợ. Nhưng chú chưa nói hết câu, cô Mai đã giận dữ lao tới, nắm chặt lấy Giang Hà, đồ tệ hại. Trả mạng con gái tôi đây. Đám đông cũng ùa lên theo. Hiện trường hoàn toàn mất kiểm soát.